đâu. Chú mua sự kiện dễ, vô nói phát một đúng ý là lụm liền. Qua ráo quá dẻo luôn, khui ra rất là đẹp luôn. Ba ngày, hai ngày đây. À, hai ba ngày mới ăn các bạn. Một quả, hai quả, nghe có cháy gọn này chuột. À bên kia có à, đẹp lắm. Bình tĩnh, bình tĩnh. Ba quả. Cái chân rớt giò em nha tí. Dạ đúng rồi. Một trái ăn liền cho chị gái. Mở bọc về nhà chị gái tự khui các bạn. Mua một trái ăn liền và hai trái ngày mai hoặc 21 ăn. Bán hết không? Rồi này có xe kìa. Ê thầy chuột, chuột nè, bán này nè, nè nè. Quá đẹp. Sao mà không biết ở đâu gói để đâu luôn. Căng quá.
Kìa cô, trái bự nãy đâu, lấy trái bự luôn đi. Đó, đó. Dây nào giúp cho luôn. Có luôn gì luôn, không có đi được. Cái lớn đi chị. Không có đi còn người luôn á. Móc với cái ở dưới cái lớn cái gì cái cùi hả? Ờ, con móc với cái cùi. Cùi là sai. Cái cùi nó là cái sơ mà đúng không? Cái dạng như cái lớp trắng trắng nó là cái sơ mà. Đau lòng chiến sĩ. Rồi, cảm ơn cô. Chú thích ăn khô. Dạ. Phải nhiều người thích ăn ướt, có nhiều người. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Thà mình nói trước vậy cho dễ. Đó, gạo dẻo luôn. Chú nhìn là chú biết chú dân chuyên nghiệp mà. Chú nhìn cái chú biết liền. Cái gì còn không đó. Ok em chú. Ok, chốt kèo. Chú mua sầu riêng dễ vô nói phát một đúng ý là lụm liền. Quá ráo quá dẻo luôn. Khui ra rất là đẹp luôn. Ơi Sài Gòn mưa các bạn. Sài Gòn mưa rồi. À, bà con mặc áo mưa đi làm vậy nè. À, chú mặc áo mưa đi mua sầu riêng. À, đây nè các bạn. Ở đây có 9 hộp sầu riêng tí chuột khui buffet. À, rất là đẹp luôn. Quay lại tiếp. Đúng rồi. Gặp đúng cái dân nghiện đây rồi. Đúng rồi, là nghiện sầu riêng. Nhà mình gần đây không chú? Dạ. Không phải là gần đâu nha. Dạ. Nằm ở bên đường Hoàng Thụ mà mé bên gần sân bay á. À. Hay là gần hay là xa? Cũng gần mà. Xa không? Đi giờ bao giờ kẹt xe thì nó thì coi như là nó xa. Dạ đúng rồi, đi chậm. Đúng rồi, tại nó có ngã ba chú. Quá rồi. Rồi, cảm ơn chú. Rồi, chào. Dạ. Về nhà là cả nhà mà tôi nghĩ là coi như là có hẹn ngày tới nè. Dạ.
Quá trời thơm, thơm quá thơm. Tên của nó là gì đấy? Thái, Thái à? Bữa nay hết khăn rồi. Sài Gòn mưa, Sài Gòn mưa.